cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Dạy nghề Thanh Xuân. Sửa chữa ô tô đang là một trong những ngành nghề rất là hot, thu hút rất nhiều sự quan tâm của các bạn trẻ hiện nay. Rất nhiều các bạn quan tâm đến ngành nghề sửa chữa ô tô và yếu tố đầu tiên mà các bạn quan tâm đó chính là chất lượng đào tạo. Bởi vì có rất nhiều các bạn trẻ đặt ra câu hỏi rằng sau khi học nghề sửa chữa ô tô ra trường thì liệu rằng các bạn có đi làm luôn được hay không, hay phải mất thời gian đi thực tập ở bên ngoài. Thì trong video ngày hôm nay, Diên sẽ cùng với tất cả các bạn chúng ta cùng đi tìm câu trả lời cho câu hỏi học nghề sửa chữa ô tô ra trường có đi làm luôn được hay không. Và nếu như bạn yêu thích video ngày hôm nay, đừng quên like, subscribe và đăng ký kênh để theo dõi các hoạt động của Dạy nghề Thanh Xuân các bạn nhé. Để có một quá trình học tập hiệu quả và thành công thì các bạn cần phải lựa chọn cho mình một cơ sở đào tạo dạy nghề uy tín, chất lượng với phương pháp giảng dạy thực tế và hiệu quả. Tại trường Dạy nghề Thanh Xuân là một trong những cơ sở dạy nghề đầu tiên và uy tín nhất tại Hà Nội, trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội. Trong suốt chặng đường hình thành và phát triển xây dựng hơn 30 năm trong lĩnh vực hướng nghiệp và đào tạo dạy nghề của thủ đô, Dạy nghề Thanh Xuân là một điểm đến của rất nhiều các bạn học viên quan tâm đến ngành nghề sửa chữa ô tô. Đến với trường Dạy nghề Thanh Xuân thì học viên được học trực tiếp trên các dòng xe, các mô hình thiết bị có tại cơ sở của nhà trường. Với đội ngũ giáo viên lâu năm, phong cách làm việc chuyên nghiệp, học viên được cầm tay chỉ việc, chia tay nghề thành từng nhóm. Mỗi nhóm học viên dao động từ 5 đến 7 bạn học viên một nhóm. Học viên được hướng dẫn và thực hành trực tiếp trên các dòng xe có tại cơ sở của nhà trường. Trong quá trình đào tạo thì các bạn học viên sẽ được học cả ngày, cả sáng và chiều, sáng từ 8 giờ đến 11 giờ 30, chiều từ 13 giờ 30 đến 17 giờ chiều. Đây là cơ hội để cho các em có thể tiếp xúc trực tiếp cũng như là có thời gian đào tạo trong quá trình học tập của mình. Sau khi ra trường, học viên được cam kết tay nghề và được cấp chứng chỉ sơ cấp nghề quốc gia, được tư vấn và hỗ trợ giới thiệu việc làm. Vì vậy các bạn có thể yên tâm rằng sau khi ra trường chúng ta hoàn toàn có tay nghề để có thể đi làm luôn. Qua video vừa rồi chắc chắn các bạn đã hiểu rõ hơn về phần nào phương pháp đào tạo cũng như là chương trình giảng dạy của trường Dạy nghề Thanh Xuân. Với phương pháp đào tạo giảng dạy thực tế như vậy thì Dạy nghề Thanh Xuân chúng tôi có thể tự tin khẳng định rằng sau khi học xong khóa học sửa chữa ô tô ra trường, các bạn hoàn toàn có thể đi làm luôn với mức lương hấp dẫn và có rất nhiều nhà tuyển dụng đang chào đón chúng ta. Để có được một quá trình học tập thật tốt đạt hiệu quả cao thì ngoài việc các bạn lựa chọn được một cơ sở đào tạo dạy nghề uy tín ra thì chúng ta cần phải thực sự cố gắng nghiêm túc và chịu khó trong quá trình học tập. Đặc biệt các bạn phải có một tinh thần nghiêm túc trong quá trình học tập với nghề.